Có thể cú sốc tàn khốc và âm thầm nhất của kỷ nguyên AI không nằm ở việc cái gì sẽ trở nên rẻ rúng hay bị đào thải, mà là ở một sự thật phũ phàng. Khi kiến thức tinh hoa đột ngột bị in ra hàng loạt lềnh bềnh như nước máy sinh hoạt, dòng tiền máu mặt sẽ hoảng loạn và tháo chạy dữ dội về những pháo đài vật lý không thể bị nhân bản. Khi trí thức rẻ đi 10 lần, câu hỏi sinh tử không còn là bạn học thêm chứng chỉ gì để hơn người nữa. Câu hỏi lúc này là thứ gì mới đủ sức nặng để giữ được giá trị cốt lõi của tiền? Chào mừng bạn trở lại với Tài chính thời loạn, nơi mổ xẻ những nhịp đập lạnh lùng nhất của dòng tiền để xem đòn bẩy tư bản đang xô đẩy chiếc ví của bạn về điểm mù nào. Hôm nay, chúng ta phải nói về đứt gãy lớn nhất thập kỷ, cú sốc dư thừa hay abundance shock. Bước ra đường hôm nay, sự ngập ngụa hiện rõ ở khắp mọi ngóc ngách của Internet. Một cái app bình dân rẻ tiền có thể nhả ra bức tranh mà trước kia một họa sĩ đồ họa lão làng mất 3 ngày để trút mồ hôi. Một dòng lệnh tinh hẹp có thể lập tức dịch mượt mà cả ngàn trang báo cáo tài chính hóc búa sang 10 ngôn ngữ khác nhau mà không vấp váp. Một học sinh phổ thông có thể làm bài luận bằng thứ công cụ tổng hợp thông tin mà ngày xưa chỉ có bộ phận R&D của các tập đoàn triệu đô mới có quyền tiếp cận. Thế giới đang bơi trong biển kiến thức ứng dụng. Bạn có quyền nghĩ rằng khi năng lực xử lý được mở rộng đến mức này, ai cũng sẽ giàu lên nhanh chóng. Nhưng thực tế lại là một cú tát. Não bộ thì phình to ra, nhưng chiếc ví lại rung bần bật vì bất an. Căn nguyên là vì việc nhân bản tri thức giá rẻ không hề đồng nghĩa với việc túi tiền của mọi người đều được lấp đầy. Hãy gạt sương mù đi và nhìn nhận nó chân thực giống hệt như một đợt siêu lạm phát diễn ra rùng rợn ở cấp độ tài sản tri thức. Bản chất cốt lõi của tiền luôn nhằm đại diện cho sức mua, hay nói theo ngôn ngữ học thuật là một store of value, vật lưu trữ giá trị. Và tiền có một đặc tính vô tình, nó luôn có xu hướng ráo riết từ bỏ những bộ kỹ năng đang bị giới công nghệ phá giá để tị nạn vào nơi đắc địa hơn, an toàn hơn. Sự tị nạn hoảng loạn đó cuối cùng tạo ra cái được gọi là scarcity premium, phần bù đắp vô giá cho sự khan hiếm thực sự, không thể vỡ. Khi việc phân tích số liệu lặp lại hay viết lách khuôn mẫu bị nhào nặn như một mẻ nhôm dư thừa, tiền không bốc hơi. Lớp màng giá trị bị bóc đi, dòng vốn khổng lồ bắt đầu chảy xiết về ba hòn đảo vĩnh cửu. Hòn đảo thứ nhất, tài sản hữu hạn mà máy móc không thể đẻ thêm. Dù AI có mô phỏng được thuật toán cốt lõi vũ trụ, nó cũng không tạo ra được nửa mét vuông đất mặt tiền quận trung tâm. Nó không đào thêm được một gam vàng vật lý từ mỏ đã cạn. Dòng tiền sợ hãi trước sự sinh sôi vô hạn của kỹ thuật số sẽ túm tụm ôm lấy những tảng đá vật lý đắt đỏ, bởi đó là chỗ duy nhất có trọng lượng thực. Hòn đảo thứ hai, vị thế kiểm soát mạng lưới phân phối. AI có thể viết ra công thức ly cà phê ngon nhất trong 3 giây, nhưng vị trí duy nhất chắn ngang ngã tư của con phố chật người thì không AI nào sao chép được. Giá trị không nằm ở việc khởi tạo sản phẩm, mà nằm ở quyền kiểm soát lối vào. Những gã khổng lồ nền tảng điều khiển thuật toán, họ không quan tâm món hàng rẻ đi bao nhiêu. Họ chỉ quan tâm ai đang nắm đằng chuôi cái phễu, đổ sự chú ý vào giỏ. Kẻ nắm luật phân phối lấy hết. Và hòn đảo thứ ba, niềm tin và sự xác thực thô ráp, nhưng dưới máu của giống loài con người, authenticity. Ở một kỷ nguyên mà mọi giọng nói đều có thể deepfake lừa đảo, đoạn văn sướt mướt sâu sắc nào cũng nhái lại được dễ ở từ prompt vô tri, thì thứ lấp lánh rực rỡ nhất không còn là độ hoàn hảo không tì vết nữa. Sự chân thực sứt sẹo giữa người với người không thể lôi ra khỏi xưởng sản xuất hàng loạt. Bạn sẽ không bao giờ quẹt tiền cho cái máy vô hồn để nghe nó kể khổ làm nũng. Bạn tự giác mua ly cà phê của chú Vũ đằng góc phố vì sự hiện diện nhọc nhằn chân thật bằng xương bằng thịt. Bằng quậy. Chúng ta đang chơi với trong một nghịch lý đê mê của công nghệ. Thứ ngày xưa chật vật mới mua được, giờ thì rẻ cho không. Nhưng những thứ vốn đã đắt, giờ lại bay vút lên đỉnh điểm không thể với tới. Giữ chặt ví tiền ở thời này không còn là so kè lãi gửi ngân hàng với chứng chỉ quỹ, mà là một trận chiến nhận thức khốc liệt. Phải phân biệt được cái gì đang bị dư thừa lột sạch giá trị thành rác và cái gì lạnh lùng giữ được sức nặng ngàn cân, chỉ vì thuật toán không thể nhân bản nó. Mở ví ra và nhìn cho rõ, tài sản của bạn đang cắm mũi nhọn về hòn đảo nào trong ba thứ trên. Nếu gu mổ xẻ những vết nứt tài chính kiểu này làm bạn thấy nhức đầu nhưng đã cái nết, nán lại bấm nút đăng ký ủng hộ cho mình nhé. Kênh free mà tài liệu bọn mình ra khá đều đặn. Hẹn gặp lại.